nha. Giữ nguyên, giữ nguyên, giữ nguyên, giơ cao lên, giữ nguyên. Đó. Bên tay này, bên tay đau đúng không? Thấp tay xuống, quay lại, thấp tay xuống, đúng rồi. Rồi quay lại ngón cái này đưa lên, đưa thẳng lên, ép đưa cái này giữ đi nha. Thả ra. Em cái bãi da này bị chặt á. Đúng hồi nãy bị chết ra cái đều chưa. Rồi giữ cái này nha. Thẳng cái này, thẳng cùi chỏ này. Giữ nguyên này. Gồng lên này. Rồi nắm tay lại, nắm sát lại. Thành ra khi mà nó nói là nó không đều. Em về em có cạo gió có ấy trên đây không? Ồ, không. Vừa được phải không? Chút nữa Linh làm, Linh là cầm cái cây ấy đó, Linh ấy cho chị rằng cho chị về chị biết chị làm ha Linh ha. Cạo trên giữa của hai cái cục xương đó. Bữa nay đẹp ghê ha. Nhớ bấm dạy bấm mấy cái này nữa ha. Chút quay lại cái động tác này, đặt mấy cái ngón này luôn nha. Em nghe nó giãn ra ha, em nghe giãn ra giữa hai cái xương đó. Nhấn lại xuống làm chiều hơn đó. Nhấn mạnh xuống, phải nhấn mạnh. Tại cái đó là những cái cơ bắp nó nối liền hai cái cây xương của mình. Khi mà em đã để lâu nó ảnh hưởng hết nguyên cái vùng đó, thành ra mình phải làm luôn hết mấy cái đó. Nhấn mạnh luôn chỗ cái ngay cái ngón khoan bám ngay ngón nó. Thì rồi đó là chị có chỉ em cái cách tập ở nhà đúng không? Thì bây giờ giờ em làm lại. Thì rồi chị thấy không? Từ đi vô, đi vô xuống đây luôn, đúng không? Đúng không? Đây đi, rồi từ đây ra. Tất cả những cái khớp em đều vẽ cong là hết, từ đi ra đúng không? Rồi đi ra luôn, giãn hai tay ra, để thẳng lên này, đúng không? Giờ em làm lại để chị check lại nhé. Rồi em từ đi vô, đúng rồi đó, từ đi vô, cái này thì nó cạn hơn đúng không? Nó đau đúng không? Không có, nó không làm được. Giờ chị thì làm được tại chị không đau, nhưng em từ từ em tập riết nó sẽ vô, hay là từ từ đi ra. Chưa tay chị
ra, thành ra, giãn từng cái khớp ra. Ha? Dạ. Rồi, đây là tập cho cái cổ tay của mình đó. Dạ. Cho nên mình phải đè sát, Dạ. và mình chặn lại như vậy nha. Dạ. Là một ngày em có thể tập 5-10 lần tùy em. Rồi. Dạ, trở lại. Đúng rồi, bẻ ngược trở lên. Nó bẻ trở lên, bẻ xuống. Đúng. Rồi. Rồi làm lại lần nữa. Mở lại. Đúng rồi. Đúng rồi. Rồi, đúng rồi. Vô. Rồi, bắt đầu búng giữ nguyên chút xíu hay búng ra. Đúng rồi, giữ nguyên chút xíu, búng. Rồi, bắt đầu bấm, mỗi lần bấm giữ lại chút xíu làm cho nó mạnh đó. Chụp thôi hả?